Bạn đã thấy việc thiết lập tập phát triển và số liệu đánh giá giống như việc đặt mục tiêu ở đâu đó cho nhóm của bạn nhắm đến. Nhưng đôi khi, giữa chừng một dự án, bạn có thể nhận ra bạn đã đặt mục tiêu sai vị trí. Trong trường hợp đó, bạn nên di chuyển mục tiêu của mình. Hãy cùng xem một ví dụ. Giả sử bạn xây dựng một bộ phân loại mèo để cố gắng tìm nhiều hình ảnh mèo để hiển thị cho những người dùng yêu mèo của bạn, và số liệu bạn đã quyết định sử dụng là lỗi phân loại. Vì vậy, thuật toán A và B có lỗi tương ứng là 3% và 5%. Vì vậy, có vẻ như thuật toán A đang hoạt động tốt hơn. Nhưng giả sử bạn thử các thuật toán này, bạn nhìn vào các thuật toán này, và thuật toán A vì một lý do nào đó lại cho qua rất nhiều hình ảnh khiêu dâm. Vì vậy, nếu bạn chuyển giao thuật toán A, người dùng sẽ thấy nhiều hình ảnh mèo hơn vì lỗi 3% trong việc xác định mèo, nhưng nó cũng hiển thị cho người dùng một số hình ảnh khiêu dâm. Điều này hoàn toàn không thể chấp nhận được, cả đối với công ty của bạn cũng như đối với người dùng của bạn. Và ngược lại, thuật toán B có lỗi 5%, vì vậy nó phân loại sai ít hình ảnh hơn, nhưng nó không có hình ảnh khiêu dâm. Vì vậy, theo quan điểm của công ty bạn, cũng như theo quan điểm chấp nhận của người dùng, thuật toán B thực sự là một thuật toán tốt hơn nhiều vì nó không cho phép bất kỳ hình ảnh khiêu dâm nào. Vì vậy, điều đã xảy ra trong ví dụ này là thuật toán A đang hoạt động tốt hơn trên số liệu đánh giá, đạt được lỗi 3%, nhưng thực sự là một thuật toán tệ hơn. Vì vậy, trong trường hợp này, số liệu đánh giá cộng với tập phát triển, nó thích thuật toán A hơn vì nó nói rằng, hãy nhìn xem, thuật toán A có lỗi thấp hơn. Đó là số liệu bạn đang sử dụng, nhưng bạn và người dùng của bạn thích thuật toán B hơn vì nó không bỏ qua hình ảnh khiêu dâm. Vì vậy, khi điều này xảy ra, khi số liệu đánh giá của bạn không còn xếp hạng chính xác các ưu tiên giữa các thuật toán, trong trường hợp này là dự đoán sai rằng thuật toán A là một thuật toán tốt hơn, thì đó là một dấu hiệu cho thấy bạn nên thay đổi số liệu đánh giá của mình, hoặc có lẽ tập phát triển hoặc tập kiểm tra của bạn. Vì vậy, trong trường hợp này, số liệu lỗi phân loại sai mà bạn đang sử dụng có thể được viết như sau là 1 phần M, số lượng ví dụ trong tập phát triển của bạn, của tổng từ Y bằng 1 đến M. MDEF số ví dụ là tập phát triển của chỉ báo về việc dự đoán trên ví dụ Y trong tập phát triển có khác với nhãn thực tế Y hay không. Trong đó đây là khi tôi sử dụng ký hiệu này để biểu thị giá trị dự đoán, đúng không? Vậy có thể là không hoặc, và ký hiệu hàm chỉ báo này đếm số lượng ví dụ mà điều này bên trong là đúng. Vì vậy, công thức này chỉ đếm số lượng các ví dụ bị phân loại sai. Vì vậy, vấn đề với số liệu đánh giá này là nó coi hình ảnh khiêu dâm và không khiêu dâm như nhau. Nhưng bạn thực sự muốn bộ phân loại của bạn không phân loại sai hình ảnh khiêu dâm. Chẳng hạn như có thể nhận ra hình ảnh khiêu dâm là hình ảnh mèo, và do đó hiển thị nó cho một người dùng không nghi ngờ. Do đó rất không hài lòng với việc bất ngờ nhìn thấy nội dung khiêu dâm. Vì vậy, một cách để thay đổi số liệu đánh giá này là nếu bạn thêm một thuật ngữ trọng số ở đây, chúng ta gọi đây là quay. Trong đó quay sẽ bằng 1 nếu C là không khiêu dâm, và có thể là 10 hoặc thậm chí một số lớn hơn như 100 nếu C là khiêu dâm. Vì vậy, bằng cách này, bạn đang đặt trọng số lớn hơn nhiều cho các ví dụ khiêu dâm, để số hạng lỗi tăng lên nhiều hơn nếu thuật toán mắc lỗi khi phân loại hình ảnh khiêu dâm là hình ảnh mèo. Và trong ví dụ này, bạn đang đặt trọng số lớn hơn 10 lần để phân loại chính xác hình ảnh khiêu dâm. Và nếu bạn muốn hằng số chuẩn hóa này vẫn đúng về mặt kỹ thuật, điều này trở thành tổng trên Y của quay. Vì vậy, thì lỗi này vẫn sẽ nằm trong khoảng từ 0 đến 1 đúng không? Vì vậy, các chi tiết của trọng số này không quan trọng. Và để thực sự thực hiện trọng số này, bạn cần phải thực sự xem qua các tập phát triển và kiểm tra của mình để gắn nhãn các hình ảnh khiêu dâm trong tập xác định và kiểm tra của bạn, để bạn có thể thực hiện hàm trọng số này. Nhưng bài học quan trọng ở cấp độ cao là, nếu bạn thấy rằng số liệu đánh giá của bạn
không đưa ra thứ tự xếp hạng chính xác cho những gì thực sự là một thuật toán tốt hơn, thì đó là lúc để suy nghĩ về việc xác định một số liệu đánh giá mới. Bạn biết đấy, và đây chỉ là một cách khả thi mà bạn có thể xác định một số liệu đánh giá mới. Nhưng mục tiêu của số liệu xác thực là cho bạn biết chính xác, cho hai bộ phân loại, cái nào tốt hơn cho ứng dụng của bạn. Với mục đích của video này, đừng quá lo lắng về các chi tiết về cách chúng tôi xác định số liệu lỗi mới. Vấn đề là nếu bạn không hài lòng với số liệu lỗi của riêng mình, thì đừng tiếp tục duy trì với số liệu lỗi mà bạn không hài lòng. Thay vào đó, hãy cố gắng xác định một cái mới mà bạn nghĩ rằng nắm bắt tốt hơn các ưu tiên của bạn về mặt những gì thực sự là một thuật toán tốt hơn. Một điều bạn có thể nhận thấy là cho đến nay, chúng ta mới chỉ nói về cách xác định số liệu để đánh giá các bộ phân loại. Đó là, chúng tôi đã xác định một số liệu đánh giá giúp chúng tôi xếp hạng tốt hơn các bộ phân loại khi chúng hoạt động ở các mức độ khác nhau về mặt sàng lọc nội dung khiêu dâm. Và đây thực sự là một ví dụ về quỷ quyền, nơi tôi nghĩ bạn nên thực hiện một bài toán học máy và chia nó thành các bước riêng biệt. Vì vậy, một nút hoặc một bước là tìm ra cách xác định số liệu nắm bắt được những gì bạn muốn làm. Và tôi sẽ lo lắng riêng về cách thực sự làm tốt trên số liệu này. Vì vậy, tôi nghĩ về nhiệm vụ học máy như hai bước riêng biệt. Để sử dụng một phép loại suy mục tiêu, bước đầu tiên là đặt mục tiêu. Vì vậy, xác định nơi bạn muốn nhắm đến, và sau đó là một bước hoàn toàn riêng biệt. Vì vậy, đây là một nút bạn có thể điều chỉnh, đó là làm thế nào bạn đặt mục tiêu, và đó là một vấn đề hoàn toàn riêng biệt. Hãy coi đó như một nút riêng biệt để điều chỉnh về cách làm tốt ở mục tiêu này, hoặc cách nhắm mục tiêu chính xác, hoặc cách bắn vào mục tiêu. Và vì vậy, xác định số liệu là bước 1, và bạn làm điều gì đó khác cho bước 2. Vì vậy, về mặt bắn mục tiêu của bạn, có thể thuật toán học của bạn đang tối ưu hóa một số hàm chi phí trông như thế này, nơi bạn đang giảm thiểu điều này. Bạn biết đấy, tổng các mất mát trên tập huấn luyện của bạn. Vì vậy, một điều bạn có thể làm là sửa đổi điều này để kết hợp các trọng số này, và có thể bạn cũng thay đổi hằng số chuẩn hóa này. Tôi đoán là một trên tổng của quay. Một lần nữa, các chi tiết về cách bạn xác định ghi không quan trọng, nhưng vấn đề là với triết lý quỷ quyền. Hãy nghĩ về việc đặt mục tiêu là một bước, và nhắm, và bắn vào mục tiêu là một bước riêng biệt, mà bạn thực hiện riêng. Nói cách khác, tôi khuyến khích bạn nghĩ về việc xác định số liệu là một bước, và sau đó bạn có thể, và chỉ sau khi bạn đã xác định số liệu, tìm ra cách thực hiện tốt trên số liệu đó, có thể là thay đổi hàm chi phí ghi mà mạng neuron của bạn đang tối ưu hóa. Trước khi tiếp tục, hãy xem thêm một ví dụ nữa. Giả sử rằng hai bộ phân loại mèo của bạn, A và B, có lỗi tương ứng là 3% và 5% khi được đánh giá trên tập phát triển của bạn, hoặc thậm chí trên tập kiểm tra của bạn, là những hình ảnh được tải xuống từ Internet. Vì vậy hình ảnh chất lượng cao được đóng khung tốt. Nhưng có thể khi bạn triển khai thuật toán của mình trên sản phẩm, bạn thấy rằng thuật toán B thực sự có vẻ như đang hoạt động tốt hơn, mặc dù nó đang hoạt động tốt hơn trên tập phát triển của bạn. Và bạn thấy rằng bạn đã huấn luyện từ những hình ảnh rất đẹp, chất lượng cao được tải xuống từ Internet. Nhưng khi bạn triển khai điều này trên ứng dụng di động, người dùng đang tải lên tất cả các loại ảnh. Chúng ít được đóng khung hơn nhiều. Bạn chỉ có một phần của con mèo. Con mèo có biểu cảm khuôn mặt hài hước. Có thể hình ảnh bị mờ hơn nhiều. Và khi bạn kiểm tra thuật toán của mình, bạn thấy rằng thuật toán B thực sự đang hoạt động tốt hơn. Vì vậy, đây sẽ là một ví dụ khác về việc số liệu và tập kiểm tra độ sâu của bạn không thành công. Và vấn đề là bạn đang đánh giá trên tập Devon và tập kiểm tra, hình ảnh rất đẹp, độ phân giải cao, được đóng khung tốt. Nhưng điều người dùng của bạn thực sự quan tâm là thuật toán hoạt động tốt trên hình ảnh họ đăng tải lên, có thể ít được chụp chuyên nghiệp hơn, và mở hơn, và ít được đóng khung tốt hơn. Vì vậy, hướng dẫn là, nếu làm tốt trên số liệu của bạn, và phân phối tập phát triển hoặc tập phát triển, và kiểm tra hiện tại của bạn, nếu điều đó không tương ứng với việc làm tốt trên ứng dụng bạn thực sự quan tâm, thì hãy thay đổi số liệu của bạn, và hoặc tập kiểm tra độ sâu của bạn. Nói cách khác, nếu bạn phát hiện ra rằng tập kiểm tra độ sâu của bạn có những hình ảnh chất lượng rất cao này, nhưng việc đánh giá trên tập kiểm tra độ sâu này không dự đoán được ứng dụng của bạn thực sự hoạt động tốt như thế nào, vì ứng dụng của bạn cần xử lý hình ảnh chất lượng thấp hơn,
thì đó là thời điểm tốt để thay đổi tập kiểm tra độ sâu của bạn, để dữ liệu của bạn phản ánh tốt hơn loại dữ liệu bạn thực sự cần để hoạt động tốt. Nhưng hướng dẫn chung thực sự là nếu số liệu hiện tại của bạn và dữ liệu bạn đang đánh giá không tương ứng với việc làm tốt những gì bạn thực sự quan tâm, thì hãy thay đổi số liệu của bạn và hoặc tập kiểm tra độ sâu của bạn để nắm bắt tốt hơn những gì bạn cần thuật toán thực sự làm tốt. Có một số liệu đánh giá và một tập độ sâu cho phép bạn đưa ra quyết định nhanh hơn nhiều về việc album A hay album B tốt hơn. Vì vậy nó thực sự tăng tốc độ mà bạn hoặc nhóm của bạn có thể lặp lại. Vì vậy, khuyến nghị của tôi là ngay cả khi bạn không thể xác định số liệu đánh giá và tập độ sâu hoàn hảo, chỉ cần thiết lập một cái gì đó nhanh chóng và sử dụng nó để thúc đẩy tốc độ lặp lại của nhóm bạn. Nếu sau này bạn phát hiện ra rằng đó không phải là một cái tốt, bạn có một ý tưởng tốt hơn, hãy thay đổi nó vào thời điểm đó, nó hoàn toàn ổn. Nhưng điều tôi khuyên không nên cho hầu hết các nhóm là chạy quá lâu mà không có số liệu đánh giá và tập độ sâu, vì điều đó có thể làm chậm hiệu quả mà nhóm của bạn có thể lặp lại và cải thiện thuật toán của bạn. Vậy là xong về thời điểm thay đổi số liệu đánh giá của bạn và hoặc độ sâu và tập kiểm tra. Hy vọng rằng những hướng dẫn này giúp bạn thiết lập toàn bộ nhóm của mình để có một mục tiêu được xác định rõ ràng mà bạn có thể lặp lại một cách hiệu quả để cải thiện hiệu suất.